tăng hơn 3.000 ca mắc mới, ghi nhận gần 17.000 F0 tại 61 tỉnh thành. Ngày 30 tháng 12, Bộ Y tế cho biết tại 61 tỉnh thành ghi nhận 16.980 ca COVID-19 với 11.404 F0 cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước số mắc mới, đã xây dựng kịch bản mới chống dịch nhằm giảm tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 29 tháng 12 đến 16 giờ ngày 30 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 17.000 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 16.980 ca ghi nhận trong nước, tăng 3.107 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 11.404 ca trong cộng đồng. Cụ thể tại Hà Nội, 1.866, Cà Mau, 1.008, Tây Ninh, 935, Hải Phòng, 838, Khánh Hòa, 788, Bình Phước, 759, Thành phố Hồ Chí Minh, 697, Bạc Liêu, 666, Bình Định, 620, Đồng Tháp, 590, Vĩnh Long, 586, Trà Vinh, 579, Lâm Đồng, 477, Thừa Thiên Huế, 439, Hải Dương, 299, Bắc Ninh, 289, Phú Yên, 289, Cần Thơ, 287, Bình Thuận, 277, An Giang, 262, Quảng Nam, 233, Hưng Yên, 211, Tiền Giang, 203, Kiên Giang, 203, Bến Tre, 196, Đà Nẵng, 185, Thanh Hóa, 182, Bà Rịa, Vũng Tàu, 180, Sóc Trăng, 180, Quảng Ninh, 165, Đồng Nai, 160, Hà Giang, 160, Ninh Bình, 160, Gia Lai, 155, Hậu Giang, 153, Quảng Ngãi, 141, Sơn La, 129, Nghệ An, 123, Phú Thọ, 104, Lạng Sơn, 103, Nam Định, 102, Đắk Nông, 100, Hà Nam, 98, Vĩnh Phúc, 96, Bình Dương, 96, Đắk Lắk, 69, Quảng Trị, 59, Cao Bằng, 58, Thái Bình, 58, Ninh Thuận, 57, Long An, 53, Thái Nguyên, 50, Hòa Bình, 47, Bắc Giang, 46, Lào Cai, 44, Tuyên Quang, 21, Điện Biên, 17, Yên Bái, 14, Quảng Bình, 13, Lai Châu, 4, Bắc Kạn, 1. Trong ngày, Sở Y tế Cà Mau đăng ký bổ sung 2.868 ca nhiễm tại Cà Mau trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin của người nhiễm. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.289 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.714.742 ca nhiễm, đứng thứ 31 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 138 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 17.383 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.709.042 ca, trong đó có 1.333.827 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 502.687, Bình Dương 290.564, Đồng Nai 97.540, Tây Ninh 74.333, Hà Nội 43.924. Về tình hình điều trị, trong ngày có 34.102 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.336.644 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.336 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.484 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.198 ca, thở máy không xâm lấn 165 ca, thở máy xâm lấn 799 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 29 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 30 tháng 12 ghi nhận 240 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 37, Bình Dương 20, An Giang 16, Cần Thơ 16, Đồng Tháp 15, Vĩnh Long 15, Tiền Giang 14, Kiên Giang 13, Hà Nội 13, Sóc Trăng 12, Bà Rịa, Vũng Tàu 11, Long An 10, Tây Ninh 9, Bến Tre 8, Bình Thuận 6, Cà Mau 6, Trà Vinh 5, Phú Yên 5, Huế 2, Hậu Giang 2, Hải Phòng 1, Lạng Sơn 1, Lâm Đồng 1, Đắk Lắk 1, Bạc Liêu 1. Trong ngày, Sở Y tế Thừa Thiên Huế bổ sung 51 ca tử vong từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021. Như vậy, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 227 ca ngày.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 32.168 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 29 tháng 12 có 1.070.466 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 149.318.658 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 77.518.183 liều, tiêm mũi 2 là 67.752.555 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 4.047.920 liều. Trước diễn biến phức tạp của dịch, Hà Nội đã xây dựng kịch bản mới dựa trên tỷ lệ chuyển tầng điều trị tử vong, không để quá tải ở tầng điều trị 2,3. Hà Nội yêu cầu các quận huyện thị xã tiến hành xây dựng kịch bản mới phù hợp với tình hình hiện tại. Các đơn vị cũng cần rà soát các địa bàn nguy cơ cao như khu cụm công nghiệp, làng nghề, công trình xây dựng lớn, chợ, trường học, thường xuyên kiểm tra xử phạt nghiêm vi phạm.